Hồ Gươm vẫn lung linh mây trời, càng toáng ngát hương thơm hoa thủ đô. Đường lồng gió thanh thang năm cửu, nghe tiếng cười không quên niềm thương đau. Hà Nội đó niềm tin yêu hy vọng của núi sông hôm nay và mai sau. Cùng bạn đọc sách xin chào các bạn. Các bạn thân mến, Hà Nội, thủ đô nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, đã trở thành biểu tượng niềm tự hào của người Việt Nam. Mảnh đất ngàn năm văn hiến, địa linh nhân kiệt đã đi vào tâm thức của nhân dân với bao câu ca dao vừa tha thiết yêu thương, vừa đẹp đến nao lòng. Trong kho tàng ca dao dân gian Việt Nam có biết bao câu ca nói về Thăng Long Hà Nội, ca ngợi cảnh đẹp, ca ngợi con người, phản ánh đời sống xã hội nơi kinh thành hoa lệ. Qua những lời ca dao, người nghe có thể cảm nhận được những nét đẹp, những đặc trưng của đất và người Hà Nội luôn tỏa sáng cùng thời gian và trên khắp mọi miền đất nước. Cùng bạn đọc sách xin trân trọng giới thiệu đến quý vị và các bạn một số câu ca dao thân thuộc. Cùng với sự thăng trầm của lịch sử, mảnh đất này khi là thủ đô vương quốc, khi bị ngoại xâm chiếm đóng, nhưng rồi lại trở về với nhân dân, lại giữ vai trò trung tâm chính trị, văn hóa, kinh tế của đất nước. Thăng Long Hà Nội đô thành, nước non ai vẽ nên tranh họa đồ, cố đô rồi lại tân đô, nghìn năm văn vật bây giờ vẫn đây. Cùng với niềm tự hào về Hà Nội lẫn tình yêu mến thiết tha, người Việt Nam nói chung và người dân Hà Nội nói riêng luôn biết ơn nhà vua Lý Thái Tổ đã rời đô Hoa Lư về Thăng Long Hà Nội. Cửa ô xóm phố nối liền, Thăng Long tấp nập trăm miền khơi thông. Vua Lý đã chọn đất rồng, ngàn năm bền vững Thăng Long kinh kỳ. Và cảnh đẹp của Hà Nội muôn đời sẽ còn lưu giữ với câu ca: gió đưa cành trúc la đà, tiếng chuông trấn vũ canh gà thọ xương, mịt mù khói tỏa màn sương, nhịp chày yên thái mặt gương Tây Hồ. Không chỉ giàu có về di tích danh lam thắng cảnh, về đình, đền, chùa, miếu, về kiến trúc điêu khắc, về cổ vật, Hà Nội còn là một kho tàng vô cùng phong phú về văn hóa văn nghệ dân gian phi vật thể. Rủ nhau xem cảnh kiếm hồ, xem cầu Thê Húc, xem chùa Ngọc Sơn, đài nghiên tháp bút chưa mòn, hỏi ai gây dựng nên non nước này. Phố phường Hà Nội đã đi vào ca dao, tạo nên một bài ca bất tận với những tên phố thân thương. Rủ nhau chơi khắp Long Thành, 36 phố rành rành chẳng sai, hàng bồ hàng bạc hàng gai, hàng buồm hàng thiếp hàng bài hàng khay, mã vĩ hàng điếu hàng giày, hàng lờ hàng cót hàng mây hàng đàn, phố mới Phúc Kiến hàng than, hàng mã hàng mắm hàng than hàng đồng, hàng muối hàng nón cầu đông, hàng hòm hàng đậu hàng bông hàng bè, hàng thùng hàng bát hàng tre, hàng vôi hàng giấy hàng the hàng gà. Quanh đi đến phố hàng da, trải xem phường phố thật là cũng xinh. Phồn hoa thứ nhất Long Thành, phố răng mắc cửi đường quanh bàn cờ, người về nhớ cảnh ngẩn ngơ, bút hoa xin chép nên thơ lưu truyền. Nằm giữa một vùng sông nước với những ngã ba sông, lại có núi Nùng trấn trung tâm, Ba Vì Tam Đảo Sóc Sơn bao phía bắc, tạo nên thế rồng cuộn hổ ngồi. Hà Nội tự hào với những cảnh vật, con người hào hoa dũng cảm với lũy tre dòng sông thơ mộng. Sông Tô một dải lượn vòng, ấy nơi liệt sĩ anh hùng giáng sinh. Sông Hồng một khúc uốn quanh, văn nhân tài tử lừng danh trong ngoài. Hay làng tôi có lũy tre xanh, có sông Tô lịch uốn quanh xóm làng, bên bờ vải nhãn hai hàng, dưới sông cá lội từng đàn tung tăng. Và những di tích lịch sử vang bóng một thời,
ai về thăm huyện Đông Anh, ghé xem phong cảnh Loa Thành Thục Vương, cổ loa hình ốc khác thường, ngàn năm dấu vết chiến trường còn đây. Các bạn thân mến, những câu ca dao về Hà Nội mang phong thái nét rất riêng, mang hồn của mảnh đất nghìn năm văn hiến. Qua đó, chúng ta có thể cảm nhận được những nét đẹp, những đặc trưng của đất và người Hà Nội, hào hoa thanh lịch nhưng vô cùng giản dị, gần gũi, thân thương. Những câu ca dao ấy sẽ trường tồn theo thời gian và giúp chúng ta thêm yêu, tự hào về Hà Nội, mảnh đất đã nuôi dưỡng tâm hồn ta lớn lên cùng đất nước, cùng với dân tộc Việt Nam, bất khuất, kiên cường.